Bây giờ thì mình đang sorry. So you going to right? Yes. Yeah. Bay flycam ở trên này. Cánh bị vỡ. Nhưng mà sợ máy móc trong này nó có bị làm sao hay không thôi. Tôi dưới mình xem thử nha. Trứng rang mình nói như nào? Đúng rồi. Đâu. Đây à? Đây á? Bây giờ thì mình đang có mặt tại cột mốc Bia Luận Cú là cách đây 26 km mọi người. Mình vừa xuất phát từ trung tâm thị trấn Đồng Văn ra. Hôm nay lịch trình của mình thì mình sẽ lên thăm cột cờ Luận Cú này. Sau đó thì mình sẽ đến cái điểm cực bắc của Việt Nam. Nếu như còn thời gian thì mình sẽ quay xuống chân núi Luận Cú và mình thăm một cái làng của người dân tộc Lolo để xem cái văn hóa và cái nếp sống sinh hoạt của người ta như thế nào. America and Australia. How long have you been here? 2 days. Just 2 days, yeah. 2 days. We're gonna be here 5. So make sure don't go across the border. Yeah. Okay. To China. Otherwise, okay. Trouble. Okay, to see you there. Yeah. Okay. Bye. It's good to meet you. Khoảng cách đến Luận Cú từ Đồng Văn là 40 km. Các bạn có thể thuê xe máy ở thị trấn Đồng Văn với giá dao động khoảng từ 150 đến 200 ngàn. Có một tip dành cho các bạn chưa biết, đó là thay vì đi thêm 15 km ra xã Sa Phìn như mình, các bạn có thể đi đường tắt ngắn hơn rất nhiều nếu như các bạn rẽ luôn vào ngã Ba Khèn, nằm ở trước mặt một homestay bụi cách trung tâm chỉ khoảng 2 km thôi. Nhớ để ý kỹ hoặc hỏi người dân để tiết kiệm thời gian nếu như các bạn không có nhu cầu đi vãn cảnh như mình các bạn nha. Trên đường đi, nếu có thời gian các bạn nhớ dừng chân lại quán Su Su Cà Phê nha. Đây là quán của vợ chồng trẻ người Hờ Mông tên là A Pháo. Chủ quán rất là hiền lành và thật thà. Quán nhỏ nằm ở ven đường sát một triền núi khá là cao, có view phóng thẳng ra những dãy núi xanh bạt ngàn ở phía xa luôn. Theo mình thì đây là một địa điểm dừng chân khá là lý tưởng. Sau quãng đường 40 km tuyệt đẹp từ Đồng Văn thì mình đã có mặt tại cột cờ Luận Cú, nơi địa đầu của Tổ quốc Việt Nam. Giá vé để đặt chân đến địa điểm mà lúc nhỏ khi nhìn vào sách địa lý mình từng mơ ước được đặt chân đến là 25.000 đồng. Điểm đến lý tưởng của những ai đam mê xây dịch này nằm ở đỉnh Luận Cú, hay còn gọi là đỉnh núi Rồng, có độ cao khoảng 1.470m so với mực nước biển, thuộc xã Luận Cú, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Từ trên đỉnh cột cờ nhìn xuống, các bạn sẽ thấy có 2 hồ nước hai bên núi, quanh năm không bao giờ cạn, được gọi là mắt rồng. Đây là nguồn nước cung cấp cho hai bản gần đấy sử dụng. Cột cờ Luận Cú được xây dựng đầu tiên vào đời Lý Thường Kiệt và ban đầu chỉ là một cây sa mộc cắm lên thôi. Mãi cho đến sau này, cột cờ đã được trùng tu và xây dựng lại nhiều lần với kích thước và quy mô lớn hơn. Dưới chân cột cờ là 6 phù điêu họa tiết bề mặt trống đồng Đông Sơn. Trên đỉnh là cột cờ cao 9m và có chiều dài 9m, chiều rộng 6m, tổng diện tích là 54m2, tượng trưng cho 54 dân tộc anh em Việt Nam mình. Từ đỉnh cột cờ phóng tầm mắt ra xa, các bạn sẽ thấy những dãy núi xanh bạt ngàn, hùng vĩ. Bên kia là biên giới nước bạn. Đi mới thấy cảnh quan của nước mình rất là đẹp các bạn ạ. Oh shit. Máy của mình vừa mới bị rơi mọi người. Flycam của mình vừa mới bị rơi. Cái GPS nó nhận định vị nó ở trên này rất là kém và bay ra ngoài chỗ kia thì là nó mới nhận và nó nhận cái điểm GPS ở ngoài kia. Sau khi mình hạ cánh xuống đây thì hạ xuống ngay đây rồi. Mà gió nó thổi qua quá là mạnh cho nên nó va vào tường và hiện tại cái này đã bị crash xuống. Và sợ máy móc trong này nó có bị làm sao hay không thôi. Cánh bị vỡ. Tham quan cột cờ Luận Cú xong, một việc mà mình nghĩ rằng chúng ta không thể bỏ qua đó là chạy thêm khoảng 3 km nữa để đặt chân đến điểm cực bắc của Việt Nam, nơi nằm ở chóp nhọn nhất trong bản đồ sách địa lý mà chúng ta được học từ lúc bé. Đặt chân được đến đây xem như giấc mơ lúc nhỏ của mình đã được thực hiện. Dạ. Đi như này à? Bên Trung Quốc thì đi sao không? Chào chú. Hello mọi người, trời bây giờ cũng chập choạng tối rồi đó. 5 giờ 22 phút và mình đang có mặt tại cái điểm cực bắc của Việt Nam. Nếu như các bạn nhìn trên cái bản đồ á, tai của mình đang bị ù mọi người, chắc là trên cái độ cao quá. Tự nhiên mình thấy vui vui trong người á mọi người, tại vì ngày xưa lúc còn nhỏ, khi mà mình học địa lý từ cấp 2 đến cấp 3 cũng vậy, mình nhìn trên cái bản đồ Việt Nam thì cái chỗ nhọn nhất á, luôn luôn mình nhìn lên trên đó mình thấy cái chữ Luận Cú
Và hôm nay mình đã có mặt tại cái Lũng Cú này. Và một điều đặc biệt đó là mình được chạm chân đến cái chỗ mà hồi nhỏ mình đã từng nhìn vào sách và nhìn vào bản đồ. Và mình muốn là một ngày nào đó mình sẽ được đặt chân đến cái chỗ này. Hôm nay thì mình được đặt chân đến thực sự. Và ok, mọi người cùng mình đi đặt chân đến cái điểm cực Bắc đó nha. Đi quá xa mà đi một mình thôi. Nhiều khi đi một mình cũng sợ sợ. Đi 2-3 người thì có người nói chuyện đỡ sợ hơn chút xíu. Nhưng mà mình nghĩ chắc là không sao đâu. Tại vì đánh đổi lại thì mình có những cái trải nghiệm rất là tuyệt vời. Wow. Trên này có một cái đài vọng cảnh. Đây rồi. Tận tay mình chạm vào cột mốc này. Lũng Cú. Nó có kinh độ và vĩ độ đây nè mọi người. Đây. Cũng khá là weird. Lạ kỳ là mình ngồi ở đây chỉ có một mình thôi. Xung quanh này thì mọi người thấy là nó yên ắng vô cùng luôn mọi người. Nó tạo cho một cái cảm giác nó rất là lạ. Okay, let's enjoy the moment. Khi ông mặt trời thức dậy, mẹ lên dậy, em đến trường cùng đàn chim hòa vang tiếng hát. Hạt sương long lanh nhẹ thấm trên vai, nụ hoa xinh tươi luôn hé môi cười, đưa em vào đời đẹp những ước mơ, đưa em vào đời đẹp những ước mơ. Khi ông mặt trời đi ngủ, mẹ đến lớp bên anh đèn, bản làng em rộn vang tiếng hát. Niềm tin bao la mẹ viết trang Thì mình sẽ là please trăng come trên in. cao trong sáng một màu. Nè, anh viết tiếng Việt rồi này. Viết tiếng Việt là please come in. Hãy đâu đây, Xin mời vào nhà. Nhà số 3 là gì? Take a look. Đúng rồi. Take a look. Xong rồi. Tức là gì? Dịch ra là gì? Đúng rồi. Bây giờ mình nói tiếp. Sau điểm cực Bắc, mình tiếp tục di chuyển về làng Lô Lô khi trời đã chuyển lạnh vào tối. Đây là một ngôi làng nhỏ nằm dưới chân cột cờ quốc gia Lũng Cú. Tại đây, mình đã gặp gỡ hai gia đình để xem thử cuộc sống của họ có khác nhiều với văn hóa của đồng bào người Hờ Mông hay không. Mình đã chia sẻ với gia đình anh Thuế một vài câu nói tiếng Anh cơ bản để giao tiếp với khách du lịch khi đến với homestay nhỏ, ấm cúng, có giá dao động chỉ khoảng 60.000 một đêm của mình. 2 giường, chăn rất là ấm mà, dày. Cái này là làm bằng tường đất à? À. Đây, một thằng cu. Cu tên gì? Tên là Trâm. Chân à? Phương Trâm. À, nhà nghỉ tên gì? Nhà nghỉ tên là Phương Trâm. Phương Trâm. Đứa nào Trâm nào? Đứa này là con út là Trâm. Phương. À, thế là đứa này là Trâm, như là Phương. Trời làm đúng mọi người ơi. Mình gặp anh Vàng gì anh? Vàng gì Trí. Tay cả nha, có ăn cơm chưa? Có ăn cơm rồi hả? Yêu nhỉ? Cái trang phục của người Lô Lô mình đúng không anh? Nó khác cái trang phục của người Mông à? Người Mông là người ta làm cái trang phục là nó màu khác như này. Đây các em bé yêu chưa? Ở chụp ở đây à? Ôi, thế em bé này ở đâu đây? Bên này là gần đây. À, đâu? Đây à? Đây á? Đây mọi người nhìn nha. Đó, rồi con bên này đây. Như này cô bé này. Ngô này mọi người này. Ngô rất là nhiều trên này. Đây. Để mình quan trọng anh phải đưa em ra ngoài cổng đó. Đây, anh cầm. Đi. Dạ. Sau làng Lô Lô, trời đã chuyển lạnh hơn, sương bắt đầu xuống và khá là muộn rồi. Trên đường quay trở lại Đồng Văn thì mình có vô tình đi ngang qua một ngôi trường nội trú.
Các em học sinh tại đây thì hầu hết ở các bạn rất là xa, với điều kiện hết sức khó khăn, đến trường ở lại với thầy giáo để đi học. Nhìn thầy và trò cùng nhau học bảng chữ cái giữa trời lạnh mùa đông ở xã huyện vùng cao này khiến mình tin rằng là chắc chắn giáo dục và tình yêu thương sẽ thay đổi cuộc đời và tương lai của các em nhỏ ở đây theo những cách tích cực nhất. Trời lúc này thì bắt đầu tối hơn và chuyển lạnh dần khiến cho mình run cầm cập luôn. Tuy vốn là một đứa nhát gan, nhưng mà vì muốn thử thách và vượt qua nỗi sợ của bản thân, cho nên là mình đã quyết định quay trở lại Đồng Văn với con đường khoảng 40 km, khá là tối và nguy hiểm. Trên đường đi về thì hầu như không có một bóng người nào hết luôn. Thú thực thì cung đường đêm này hơi đáng sợ và lẽ ra không dành cho những đứa nhát gan như mình. Trên đường đi về thì lâu lâu xuất hiện một hai đèn xe máy le lói ở bên kia đèo thôi, mà cảm tưởng như mình vừa trúng số đặc biệt luôn các bạn. Nói chung là cuối cùng mình cũng về nhà an toàn mọi người ạ.